Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món bánh bột bán với nhân đậu xanh nha. Lớp bột bán thì nó mềm dẻo và mình ăn sang ngày nó vẫn không có bị khô cứng đâu. Nhưng đậu xanh thì béo bùi thơm phức. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện bánh ngon này nha. Đầu tiên thì mình ngâm nở 100g đậu xanh. Cho hết vào trong nồi, mình thêm vào 300ml nước, nấu với lửa vừa. Có bọt thì mình hớt bọt ha, rồi cái mình để lửa nhỏ nấu tiếp. Đây là phần đường, để một chút nữa mình làm phần nhân đậu. Dằn thêm tí xíu muối. Bên đây là nước cốt dừa nè, cho vào nhân cho nó béo ngon. Mình ngâm nở 200g bột bán. Thì phần bột bán này các bạn rửa sơ cái rồi mình ngâm khoảng nửa tiếng là được. Vớt lên mình để cho nó ráo rồi cho hết vào trong nồi. Thêm vào đây là nửa lít nước ha. 200g bột bán, nửa lít nước là mình thấy nó vừa luôn á. Cái là bột bán nó sẽ mềm dẻo, nó không có bị cứng. Mình nấu cho bột bán nó sôi lên khoảng 5 phút. Rồi các bạn hạ lửa nhỏ lại, mình khuấy đều một cái. Lúc này thì mình thấy bột bán nó rút nước cũng nhiều lắm rồi nè, nó sẽ sệt lại. Và cái hạt bột bán nó cũng trong bớt nữa. Rồi mình sẽ tắt bếp ha, rồi cái đậy nắp lại, mình để ở đây khoảng 15 phút cho bột bán nó nở tiếp. Quay trở lại cái nồi đậu xanh hồi nãy giờ mình để lửa nhỏ đó, nấu cho đậu nó cạn nước. Thì lúc này nó cũng chín mềm rồi. Mình sẽ tắt bếp rồi cái xên nhân luôn. Cho hết cái phần đậu đã nấu chín vô trong chảo nè. Các bạn xên nhân thì không có cần phải nấu đậu khô quá đâu. Mình cho hết ra rồi cái mình thêm đường vô để xên. 3 muỗng canh đường. Chút xíu muối nha. Nước cốt dừa thì tùy ha, mình cho nhiều thì nó béo, nhưng mà nếu mà cho nhiều quá thì xên nó hơi lâu quá. Rồi mình xên với lửa vừa thôi, cho đường nó tan ra, nước cốt nó rút hết vô trong đậu. Thì các bạn xên thỉnh thoảng mình đẩy một chút để cho nó đừng có bị đóng ở dưới đáy chảo, nó sẽ khét nhân á. Nhân này mình xên cho nó khô lại ha. Phần nhân mà nó khô và nó quyện lại vậy là được nè. Có nước cốt dừa thì nó bóng, mình khỏi cần phải cho thêm dầu ăn. Cái phần nhân nó cũng không có bị dính đâu. Rồi vậy là được rồi đó, mình tắt bếp để đây cho nó nguội. Cái phần bột bán hồi nãy giờ mình đậy nắp 15 phút. Bây giờ các bạn thấy nó rút hết nước luôn rồi. Nó sẽ khô lại. Để tạo cái độ kết dính thì mình thêm vào đây là 50g bột năng, là khoảng 3 muỗng canh đầy. Rồi cái trộn đều lên. Cho bột năng nó phủ đều hết vô bột bán để nó tạo cái độ kết dính và cái độ dai ngon cho cái bánh. Lúc này nó còn ấm ấm á, các bạn trộn nó cũng nhanh lắm. Mình thêm vào đây một chút muối. Thêm 2 muỗng canh đường nữa ha. Rồi cũng trộn đều lên cho đường và muối nó tan ra. Có cái phần đường và muối vô thì bột bán của mình ăn nó sẽ đậm đà hơn. Thay vì nó lạc nhách thì mình không có được ngon á. Quay trở lại nhân, bây giờ các bạn sẽ vo viên ha. Mỗi một viên thì khoảng 1 muỗng cà phê nhân vậy đó. Nó nguội bớt thì các bạn vo là được rồi, cho nó nguội quá nó dễ bị khô nhân lắm. Rồi bây giờ bột bán nó nguội bớt, mình sẽ nhồi nha. Hồi nãy nó còn nóng á, thoa vào trong tay một chút dầu ăn rồi cái mình nhồi để cho nó quyện đều hết cái phần bột năng. Cũng giúp cho cái bột bán của mình nó mịn hơn, nó không có bị lục cục á, thì mình vo viên nó không có đẹp. Rồi bây giờ bắt bánh luôn. Mình sẽ lấy một cái viên bột vậy nè. Nhớ thoa dầu ăn vô trong tay á, cho nó đừng có bị dính. Và cái mình cho cái viên nhân vô, túm đều. Cái phần bánh này mình cho 2 phần bột bán, 1 phần nhân nha. Có dư thì lấy bỏ bớt ra rồi cái vo tròn lại. Vậy là được một cái viên bánh rồi nè. Cái khuôn thì mình thoa lớp dầu ở bên dưới. Rồi các bạn chất những cái viên bánh mình làm xong vô đây. Thoa dầu nó không có bị dính á. Làm xong hết rồi nè, các bạn bắt nồi nước sôi rồi cái mình đem những cái viên bánh này đi hấp nha. Bánh bột bán cái viên nhỏ nhỏ thì mình hấp khoảng 15 phút là nó chín. Cũng không có lớn quá đâu. Làm nước cốt dừa thì mình dùng muỗng canh bột năng. Cho một chút nước cốt dừa vô để hòa tan cái phần bột năng trước nha. Bột năng hay là bột gạo gì cũng được để tạo cái độ sệt ngon á.
Rồi cái mình thêm vào đây khoảng 2 muỗng canh đường cho nó ngọt. Dằn thêm tí muối. Thêm vào đây 300ml nước cốt dừa nha. Nước cốt nhất á, để thắng nước cốt dừa thì bánh nó mới ngon. Khuấy đều lên. Rồi bây giờ á, các bạn bắt lên trên bếp mình sẽ thắng nước cốt dừa. Cái phần nước cốt dừa để lửa dừa thôi. Mình khuấy đều vậy nè cho nó đừng có bị đóng ở dưới đáy nồi. Khuấy một chút á, thì bột nó chín và nước cốt nó cũng sệt lại. Mình để cho nó sôi lăn tăn chút nha, để cho nước cốt của mình nó không có bị ra nước. Phần bánh thì hấp 15 phút. Bây giờ mình sẽ mở nắp ra ha. Bánh lúc này nó trong veo vậy nè. Ló cái phần nhân ra bên ngoài là bánh nó chín rồi đó. Bột cũng mỏng. Cho lên trên bánh một ít mè rang cho nó thơm. Nước cốt dừa mình cũng cho ra luôn nha. Bánh bột bán phải có nước cốt dừa, ăn thì nó mới béo ngon. Một ít mè rang lên trên nữa. Vậy là mình đã hoàn thành xong cái món bánh bột bán với nhân đậu xanh kết hợp thêm nước cốt dừa. Lớp bột làm kiểu này á, thì bánh của mình á, dù cho nguội hoặc là để qua ngày ăn vẫn mềm ngon chứ nó không có cứng. Chan nước cốt dừa lên. Mình làm cái phần nước cốt dừa này cái độ sệt vậy là nó vừa luôn nè, nó không có quá lỏng mà cũng không quá đặc. Nước cốt mà các bạn làm á, cái phần nước cốt nhất càng béo á thì cái nước cốt dừa của mình nó càng ngon ha. Bên trong nó có nhân đậu xanh. Cái lớp bột bán và nhân mình làm cũng đều nhau nè. Làm mà cái phần bột bán nó nhiều quá thì ăn nó cũng ngán. Các bạn làm cho nó đều vậy á thì mình ăn vào á nó béo nước cốt dừa mà nó hài hòa, nó không có bị ngán. Rồi bây giờ mời các bạn cùng thử nha. Bánh bột bán với nhân đậu xanh nước cốt dừa. Bột dẻo dai và có độ mềm, béo nước cốt dừa nữa nè. Cái phần nhân mình có cho thêm nước cốt dừa nên ăn nó cũng béo béo, nó có cái vị mặn mặn nhẹ nhẹ, ăn rất là ngon. Cái món bánh mà có nước cốt dừa thì ăn hấp dẫn rồi, nó đậm đà mà nó không có bị nhạt. Ở trong bánh mình cũng có nêm thêm đường nên là cái bánh nó cũng ngon, ngọt ngọt, có vị mặn mặn nhẹ nhẹ kết hợp với độ bùi bùi từ đậu xanh nè, béo ngậy nước cốt dừa. Một món bánh dân gian chỉ cần bột bán và nhân đậu xanh thì các bạn ai cũng làm được ngay tại nhà để thưởng thức. Bây giờ thì chúc các bạn ngon miệng nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh và để nhận các video mỗi ngày xem kênh ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.